Hello, xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Lần trước mình đã nói về các chip SSR rồi. Hôm qua đã có bạn nhắn comment lên cái video của mình là làm thêm về cái chip SR nữa cho cái khoảng thời gian ban đầu. Tại vì ban đầu thì các bạn cũng khó lòng mà kiếm được những cái chip SSR lắm. Nên là hôm nay mình sẽ làm về cái chip SR, chip tím cho các bạn dễ farm hơn, dễ sở hữu hơn. Thì mình cũng đã chia theo những cái phân lớp vũ khí như cái bộ chip SSR rồi. Rồi, đến với đầu tiên là chúng ta sẽ đến với cái vũ khí thiên về khả năng phá giáp. Chúng ta cũng chỉ có một cái lựa chọn ở đây là Ropax thôi. Thì mình thấy trong bộ SR thì con này là hợp lý nhất cho những cái vũ khí dạng phá giáp rồi. Ở ba mảnh chúng ta sẽ có mục tiêu bị phá giáp gây độc lên mục tiêu bằng 45% tấn công mỗi giây trong vòng 10 giây. Thì cái bộ này nó sẽ tối ưu hóa được cái lượng sát thương mà chúng ta gây ra sau khi bị phá giáp thì gây độc lên mục tiêu. Tiếp theo thì chúng ta sẽ đến với cái phân lớp vũ khí DPS. DPS ở đây mình có hai bộ, mình thấy là có hai bộ đáng dùng. Thứ nhất là bộ của Hilda. Khi mà ba mảnh tăng 15% tấn công khi không có kẻ địch trong bán kính 6 m, thì bộ của Hilda này là cái bộ mà chúng ta thiên về cái khả năng là DPS giữ vị trí, không lao vào giao tranh cận chiến. Thì các bạn sử dụng những cái DPS nào mà tầm xa đứng ở ngoài nhắm bắn thì các bạn nên dùng cái bộ này. Ví dụ như là con Tsubasa chẳng hạn. Thứ hai là bộ của Sobek. Sobek thì sẽ tăng sát thương gây ra 6% khi có mỗi kẻ địch gần bên tối đa 3 tầng. Bộ này thì trái ngược với bộ trên là chúng ta phải đứng gần kẻ địch và kiểu là DPS cận chiến, ví dụ như là hiện tại là có Crow hoặc là thậm chí là Samir khi mà chúng ta sử dụng combo tấn công từ trên không rất là hiệu quả. Và 6% ở đây chúng ta sẽ có 6% tối đa 3 tầng, có nghĩa là chúng ta cần ít nhất là 3 con để chúng ta kích hoạt được full cái tầng tăng sát thương, 3 con xung quanh để chúng ta kích hoạt full cái sát thương. Tiếp theo thì chúng ta sẽ đến với phân lớp là tăng. Ở phân lớp các vũ khí tăng thì mình cũng sẽ đề xuất cho các bạn là hai cái bộ chip. Bộ đầu tiên là của Frostbot, với 3 mảnh khi máu dưới 40%, sử dụng skill nộ để đổi sang vũ khí trang bị chip này sẽ hồi một lượng máu là 160% tấn công. Tại vì sao mình khuyến khích các bạn nên sử dụng bộ này? Tại vì đối với quan điểm của mình thì tăng là một người đưa cái mặt ra cho bot đánh, đúng không? Thì chúng ta phải giữ được chân bot càng lâu càng tốt, chúng ta phải là khiêu khích nè, phải là ôm bot càng lâu càng tốt để các bạn như là các bạn healer, các bạn support, các bạn DPS ở cái tuyến sau làm cái nhiệm vụ khác của mình. Thì đối với một tăng cơ thì cái việc mà sống sót trên cái trận chiến lâu nhất có thể là cái chuyện quan trọng nhất, nên là mình khuyến khích các bạn là thêm cái khả năng hồi máu ở đây khi mà HP dưới 40%. Nếu mà các bạn tăng mà thiếu khả năng hồi máu thì có thể dùng, còn nếu mà các bạn cảm thấy giờ mình tăng dư rồi thì có thể bỏ qua, có thể là xuống tới cái phần bên dưới, đó là cái bộ chip của Barbarossa. Khi mà đủ 3 mảnh chúng ta sẽ có cái búp là khi đổi qua cái vũ khí này tăng 50% phản sát thương trong 3 giây và có 30 giây hồi. Khi đổi từ vũ khí trang bị chip này sang vũ khí khác thì sẽ tăng 20% sát thương trong 5 giây và 30 giây hồi. Ở đây chúng ta sẽ có hai phần. Phần đầu tiên là khi từ vũ khí khác chuyển sang cái vũ khí trang bị chip Barbarossa, chúng ta sẽ được phản sát thương. Và khả năng phản sát thương này cũng là một cái điểm tối ưu cho các bạn tăng khi mà boss đánh ra các bạn liên tục. Và cái buff này là một cái buff khá là ok cho các bạn tăng. Và có một số nhân vật mix với một số nhân vật healer nữa thì chúng ta không cần khả năng heal nhiều quá, và chúng ta sẽ thêm khả năng là phản sát thương khi mà boss đánh vào. Ở thứ hai là chúng ta khi mà chuyển từ cái vũ khí trang bị Barbarossa sang một cái vũ khí khác thì chúng ta sẽ có là 20% sát thương trong 5 giây. Thì cái buff này chúng ta cũng có thể hoàn toàn là cho các bạn support sử dụng để tăng
sát thương cho các vũ khí đâm chính DPS của chúng ta. Thì ở cái Barbarossa này chúng ta có thể vừa trang bị cho tăng và vừa trang bị cho support luôn, khá là đa dụng. Ok, cuối cùng thì chúng ta sẽ đến với cái phân khúc của các tướng support. Thì support cũng sẽ có hai bộ mình khuyến khích, đó là bộ của Echo và bộ của Pepper. Bộ của Echo chúng ta sẽ có là khi sử dụng skill nộ để chuyển sang vũ khí này tăng 80 điểm sạc. Ok, thì với 80 điểm sạc thì chúng ta, như các bạn đã biết, thì khi lên 1000 điểm thì chúng ta sẽ được sử dụng skill nộ. 80 điểm sạc thì nó tầm khoảng là 8%. Đối với Pepper thì ở 3 mảnh tăng tốc độ sạc vũ khí lên 10, 12.5 và 15%. Với hai bộ support thì nó chỉ hỗ trợ chúng ta là khả năng sạc thôi, và nó cũng khá là dễ kiếm, khi mà với Echo thì chúng ta có thể nâng cái suppressor, nó sẽ cho các bạn cái mốc cuối á, nó sẽ cho các bạn full một bộ. Còn Pepper thì chúng ta làm cái hành trình của những người chơi mới á, nó có mấy cái chương á, mấy cái nhiệm vụ chương á, thì ở chương 7 chúng ta sẽ được nguyên một bộ luôn. Thì ở hai cái chip này cũng không có gì nói nhiều và nó khá là dễ kiếm. Đây cũng là tất cả các bộ chip mà mình khuyến khích các bạn sử dụng. Còn những cái bộ chip khác thì mình cũng không thấy có gì đặc biệt cả. Nếu các bạn thấy mà những cái bộ chip nào nó phù hợp hơn thì các bạn có thể comment bên dưới để chúng ta cùng tham khảo. Cảm ơn các bạn rất là nhiều.